Của quý vị đang theo dõi buổi livestream hôm nay. Thưa quý vị, nhiều bậc cha mẹ khi nghe đến hai từ tự kỷ thường cảm thấy hoang mang và lo lắng. Nhưng liệu chúng ta đã thật sự hiểu đúng về tự kỷ hay chưa? Liệu tự kỷ có phải là bệnh, có thể chữa khỏi không? Và cha mẹ nên làm gì khi con có những cái dấu hiệu chậm giao tiếp và ít tương tác? Vâng, và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi vào một chủ đề rất đặc biệt là hiểu đúng các vấn đề của trẻ tự kỷ. Và tháo gỡ cho những cái băn khoăn đó thì là chương trình hôm nay hân hạnh có sự đồng hành của bác sĩ Đinh Mỹ Dương ạ, đang công tác tại đơn nguyên phục hồi chức năng tâm bệnh của Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Ninh Bình, người đã có nhiều năm trực tiếp thăm khám và hỗ trợ trẻ. Xin chào mừng bác sĩ đã đến với buổi hôm nay. Vâng, cảm ơn đã nhận lời chia sẻ với các phụ huynh ạ. Dạ vâng. Xin chào MC, xin chào quý vị khán giả, đặc biệt là các bậc phụ huynh đang theo dõi chương trình. Tôi rất vui hôm nay có dịp được chia sẻ cùng quý vị những thông tin hữu ích. Tôi tin rằng nếu chúng ta có sự hiểu đúng, nhận biết sớm dấu hiệu bất thường thì trẻ có thể được can thiệp đúng và có cơ hội phát triển toàn diện hơn. Dạ vâng. Quý vị phụ huynh thân mến, nếu quý vị có câu hỏi xin hãy để lại trong phần bình luận. Chúng tôi sẽ chuyển đến bác sĩ trong chương trình. Và bây giờ thì MC xin được mở đầu trước với câu hỏi đầu tiên. Thưa bác sĩ, thì tự kỷ là gì? Có phải là bệnh tâm thần như nhiều phụ huynh lo lắng không? Tự kỷ thì không phải là bệnh tâm thần. Đây là một cái rối loạn phát triển thần kinh xuất hiện sớm ở trẻ nhỏ, làm ảnh hưởng đến giao tiếp, tương tác xã hội và hành vi. Trẻ tự kỷ thì vẫn có tình cảm, nhu cầu gắn bó, chỉ là thể hiện khác biệt so với những trẻ bình thường khác. Tuy nhiên, ở trẻ tự kỷ thì có thể gặp những cái bệnh lý tâm thần đi kèm như rối loạn hành vi, lo âu, trầm cảm, rối loạn giấc ngủ. Chính vì thế mà mọi người luôn nhầm tưởng tự kỷ với bệnh lý tâm thần. Dạ vâng. Vậy thì tự kỷ khác gì so với cái chậm nói và tăng động hay là chậm trí tuệ ạ? Với những trẻ chậm nói thì được hiểu là trẻ có sự chậm trễ trong cái việc bắt đầu hoặc là phát triển ngôn ngữ, bao gồm ngôn ngữ nói và ngôn ngữ hiểu so với mức phát triển bình thường. Nhưng các kỹ năng về giao tiếp mắt, biết chơi, vẫn biết chơi với bạn và có cử chỉ giao tiếp. Đối với trẻ tăng động thì trẻ hiếu động, khó tập trung nhưng vẫn có giao tiếp xã hội và ngôn ngữ không bị suy giảm. Đối với trẻ chậm phát triển trí tuệ thì trẻ chậm phát triển ở nhiều mặt nhưng vẫn có khả năng giao tiếp xã hội tương ứng với mức phát triển của trẻ. Ở trẻ tự kỷ thì có thể gặp tình trạng như là chậm nói, tăng động, chậm phát triển trí tuệ. Tuy nhiên là trẻ phải có những cái rối loạn đặc trưng về suy giảm về giao tiếp, tương tác xã hội và hành vi. Chính vì thế mà mọi người có thể nhầm lẫn các bệnh lý trên. Dạ vâng. Vậy thì hiểu được cái sự khác biệt này thì là rất là quan trọng để mà phụ huynh không nhầm lẫn và phát hiện sớm. Vậy những cái dấu hiệu nào sớm nào mà phụ huynh cần lưu ý thưa bác sĩ? Việc cha mẹ phát hiện sớm các dấu hiệu chuyện tự kỷ thì cực kỳ quan trọng vì can thiệp trước 3 tuổi mang lại hiệu quả tốt nhất. Dưới đây thì là sẽ có một số những cái dấu hiệu sớm mà phụ huynh cần lưu ý ở các nhóm dấu hiệu sau. Nhóm dấu hiệu thứ nhất là các dấu hiệu về tương tác xã hội. Trẻ ít hoặc không giao tiếp mắt với cha mẹ, không cười đáp khi có người cười với mình, không tỏ ra vui mừng, hứng thú khi được gọi hay là chơi đùa, không biết chỉ tay khi yêu cầu hoặc chia sẻ sự chú ý, ví dụ như là không có chỉ vào đồ chơi để nhờ lấy, không nhìn theo tay chỉ. Nhóm triệu chứng thứ hai đó là các nhóm dấu hiệu về ngôn ngữ. Trẻ 12 tháng thì có thể chưa bập bẹ nói, 16 tháng thì chưa nói được từ đơn, 24 tháng thì chưa nói được câu 2 từ. Hoặc là một số trẻ có ngôn ngữ thì ngôn ngữ bất thường như là nói nhại lời, nói linh tinh vô nghĩa. Nhóm dấu hiệu thứ ba đó là cái dấu hiệu về hành vi sở thích. Ví dụ như trẻ có hành vi lặp đi lặp lại, ví dụ như đi kiễng chân, chạy vòng tròn, xếp đồ chơi theo hàng dài, hoặc là có những cái thói quen cứng nhắc, ví dụ như là những cái thay đổi nhỏ trong sinh hoạt cũng rất làm trẻ nổi cáu, khó chịu. Hoặc là trẻ có những cái sở thích thu hẹp, ví dụ như là bận tâm dai dẳng với chi tiết của đồ vật, cuốn hút quá mức vào một lĩnh vực nào đó mà trẻ quan tâm, ví dụ như là cuốn hút vào ô tô, chữ số, tiếng Anh. Nhóm dấu hiệu thứ tư đó là những dấu hiệu về giác quan. Trẻ thì có thể nhạy cảm quá mức hoặc là ít phản ứng với âm thanh, ánh sáng, sờ chạm, mùi vị. Trẻ thường bịt tai trước những tiếng động khó chịu hoặc là chăm chú nhìn vào những chuyển động xoay tròn như là quạt quay, bánh xe quay. Những cái dấu hiệu này thì không khẳng định chắc chắn là trẻ có bị tự kỷ, nhưng đó là những cái dấu hiệu mà để cha mẹ cho con đi sàng lọc và đánh giá chuyên sâu. Dạ vâng. Vậy thì rõ ràng là nhận biết sớm rất quan trọng. Vậy độ tuổi nào chẩn đoán được tự kỷ chính xác nhất thưa bác sĩ?
Trên thực tế thì những cái dấu hiệu sớm của trẻ tự kỷ thì có thể xuất hiện từ 12 đến 18 tháng tuổi. Ví dụ như trẻ ít hoặc không có nhìn theo khi gọi tên, không có chỉ tay, không giao tiếp bằng mắt, không bập bẹ, không có nhu cầu chia sẻ niềm vui sở thích. Tuy nhiên để mà có chẩn đoán chính xác thì hầu hết các chuyên gia thì tiến hành khi trẻ được 2-3 tuổi trở lên, vì lúc này các kỹ năng về ngôn ngữ, giao tiếp, tương tác xã hội bộc lộ một cách rõ ràng hơn. Ở một số trung tâm hay bệnh viện thì nhờ công cụ sàng lọc hoặc là bác sĩ có kinh nghiệm thì ở trẻ 18 tháng tuổi thì có thể chẩn đoán là khá tin cậy. Như vậy là việc phát hiện sớm và can thiệp sớm thì trẻ càng có nhiều cơ hội cải thiện tốt hơn. Vậy thì hiểu về nhận biết rồi, nhiều phụ huynh cũng lại băn khoăn thêm về cái nguyên nhân. Vậy có người lo lắng rằng là cái tự kỷ là do nuôi dạy con chưa đúng hoặc là sang chấn tâm lý. Vậy bác sĩ có thể giải thích rõ hơn là cái tự kỷ này có phải do cha mẹ nuôi dạy sai hay là sang chấn tâm lý không ạ? Không, đây là một quan điểm hoàn toàn sai lầm mà nhiều phụ huynh lo lắng. Tự kỷ thì không phải là do cha mẹ nuôi dạy chưa đúng, cũng không phải là do thiếu tình thương, cũng không phải là do sang chấn tâm lý gây ra. Theo y học hiện đại thì hiện nay thì người ta cũng chưa biết chính xác nguyên nhân tự kỷ là gì. Tuy nhiên là có một số nghiên cứu cho rằng tự kỷ thì có liên quan đến yếu tố di truyền. Trong gia đình có những người mắc rối loạn phát triển thì cái nguy cơ trẻ mắc cao hơn, hoặc là những cái yếu tố về sinh học thần kinh, có những bất thường khác biệt về cấu trúc hay hoạt động của não bộ. Một số yếu tố nguy cơ khác như là biến chứng trong thai kỳ, sinh non nhẹ cân thì cũng có liên quan đến vấn đề tự kỷ. Vì vậy thì cha mẹ cũng không nên tự trách bản thân, mà điều quan trọng đấy là nhận diện sớm, can thiệp đúng cách và kiên trì đồng hành để trẻ phát triển tối đa tiềm năng. Vậy nghe bác sĩ giải thích thì chắc hẳn nhiều phụ huynh cũng lại có thêm cái thắc mắc rằng là tự kỷ có yếu tố di truyền. Vậy nếu mà gia đình có anh chị em mắc chứng tự kỷ có nguy cơ trẻ như thế không ạ? Theo nghiên cứu thì tự kỷ có liên quan đến các yếu tố di truyền. Tuy nhiên là người ta cũng không tìm được một cái gen duy nhất nào gây ra tự kỷ, mà nó giao phiếu thuộc nhiều gen tác động đến sự phát triển và kết nối của não. Ngoài ra thì yếu tố môi trường như nhiễm trùng, thuốc hóa chất sinh non hay là đẻ ngạt thì cũng góp phần làm tăng yếu tố nguy cơ. Trong một gia đình có một trẻ mắc chứng tự kỷ thì nguy cơ các trẻ khác mắc chứng tự kỷ cũng cao hơn. Nghiên cứu cho thấy là nguy cơ có anh chị em ruột mắc chứng tự kỷ thì nguy cơ trẻ tăng lên khoảng 10 đến 20%. Đối với gia đình mà có 2 con bị tự kỷ thì nguy cơ đứa trẻ tiếp theo sẽ tăng 30 đến 35%. Dạ vâng. Vậy thì hiểu về nguyên nhân rồi, chúng ta cũng sẽ tìm hiểu về các vấn đề thường gặp ở trẻ em tự kỷ trong cuộc sống hàng ngày. Thì ngoài những cái khó khăn trong cái việc giao tiếp thì trẻ tự kỷ có hay gặp những cái rối loạn nào kèm theo không thưa bác sĩ? Tự kỷ thì không chỉ đơn thuần là khó khăn về mặt giao tiếp xã hội, mà trẻ có thể gặp rất là nhiều những cái rối loạn kèm theo khá phổ biến, như là trẻ chậm phát triển ngôn ngữ, trẻ nói muộn, vốn từ hạn chế, khó khăn trong việc diễn đạt nhu cầu. Trẻ có thể gặp rối loạn tăng động giảm chú ý, như trẻ hiếu động quá mức, khó ngồi yên, khó tập trung chú ý, hay là trẻ có những vấn đề về giác quan, rối loạn cảm giác, như là trẻ quá nhạy cảm hoặc là kém nhạy cảm với âm thanh, ánh sáng, mùi vị, sờ chạm, hay là trẻ có rối loạn về giấc ngủ, trẻ khó ngủ hay thức giấc giữa đêm hoặc là ngủ ít. Hay một số trẻ thì có rối loạn hành vi, ví dụ như có những cơn cáu gắt, tự làm đau bản thân hoặc là những hành vi lặp đi lặp lại. Ngoài ra cũng có một số trẻ có vấn đề về tâm lý, tâm thần, ví dụ như là lo âu, trầm cảm ở những trẻ lớn, hoặc là những có vấn đề về phát triển trí tuệ. Gặp khoảng 30 đến 40% trẻ tự kỷ có chậm phát triển trí tuệ, nhưng cũng có những trẻ có trí tuệ bình thường hoặc là vượt trội hơn ở những lĩnh vực nào đó. Dạ vâng. Vậy thì nhiều người còn nghĩ trẻ tự kỷ thường có những cái khả năng đặc biệt, giống như bác sĩ nói là có cái vượt trội, thì liệu điều này có đúng không với tất cả các trẻ không? Không phải trẻ tự kỷ nào cũng có khả năng đặc biệt. Tuy nhiên một số trẻ thì có những cái khả năng đặc biệt như là nhớ rất là nhanh, ví dụ như là nhớ ngày tháng, nhớ bản đồ, nhớ số điện thoại rất nhanh, rất chính xác, hoặc làm toán rất giỏi, ví dụ như làm những phép tính phức tạp, tính nhầm số chính xác. Hoặc là trẻ có những cái năng khiếu về âm nhạc, ví dụ như gieo giai điệu một lần thì có thể là chơi được cái giai điệu đấy trên nhạc cụ. Hoặc là trẻ có năng khiếu về hội họa, như là vẽ rất là chính xác, phối màu độc đáo. Dạ vâng. Vậy thì tự kỷ có những cái mức độ khác nhau không? Và làm sao để phân biệt cái mức độ nặng nhẹ này ạ? Trẻ tự kỷ thì không giống nhau ở mọi trẻ.
Có nhiều mức độ từ nhẹ đến nặng khác nhau, thì người ta sẽ chia làm 3 mức độ chính. Đó là mức độ nhẹ thì trẻ vẫn có thể nói được, vẫn có thể giao tiếp ở mức độ nào đó, nhưng khó khăn trong việc kết bạn hoặc ít chia sẻ cảm xúc, và có những hành vi lặp lại. Các em thì có thể hòa nhập được nhưng vẫn cần sự hỗ trợ của gia đình và thầy cô. Mức độ thứ hai đó là mức độ trung bình, thì trẻ có những giao tiếp thì hạn chế hơn, lời nói thì nghèo nàn, khó khăn trong tham gia các hoạt động tập thể, cần trị liệu ngôn ngữ và giáo dục nhiều hơn. Mức độ thứ ba đó là mức độ nặng, thì trẻ hầu như là không nói, không có hội thoại, ít có giao tiếp mắt, có nhiều hành vi bất thường như xoay tròn hay là hành vi tự kích thích. Những trẻ này thì phụ thuộc nhiều vào sự chăm sóc của gia đình. Vâng. Vậy thì liệu thì tự kỷ có thể chữa khỏi hoàn toàn không? Và có những cái phương pháp can thiệp nào để giúp cái hiệu quả được ạ? Hiện nay thì chưa có thuốc hay là phương pháp nào chữa khỏi hoàn toàn tự kỷ. Vâng. Tuy nhiên, điều quan trọng, tự kỷ không đồng nghĩa với việc là khi con mắc tự kỷ sẽ rơi vào bế tắc. Và nếu mà phát hiện sớm và can thiệp đúng cách về trị liệu ngôn ngữ, hành vi hay giáo dục đặc biệt, thì trẻ có hoàn toàn có thể cải thiện ở nhiều khía cạnh sau. Trẻ có thể biết giao tiếp, biết thể hiện nhu cầu, tham gia học tập, thậm chí hòa nhập ở trường lớp bình thường. Một số trẻ lớn lên thì có thể học nghề, tự độc lập trong sinh hoạt. Vậy thì thưa bác sĩ, cái tiếp theo về những cái khoa học nào mà đã chứng minh những cái phương pháp mà can thiệp mà hiệu quả? Có một số cái phương pháp để can thiệp trẻ tự kỷ, đó là nhất là trị liệu hành vi, thì giúp trẻ có kỹ năng mới, giảm những hành vi không phù hợp, tăng khả năng thích nghi. Trị liệu ngôn ngữ giao tiếp thì hỗ trợ cho trẻ phát triển được kỹ năng nói, hiểu ngôn ngữ, giao tiếp bằng lời và không lời. Trị liệu về hoạt động trị liệu và vận động trị liệu thì giúp trẻ phát triển được kỹ năng vận động tinh, vận động thô, hay là kỹ năng tự chăm sóc bản thân. Và giáo dục đặc biệt, hòa nhập thì xây dựng những chương trình phù hợp với khả năng, kết hợp cùng với hòa nhập khi có thể. Dạ vâng ạ. Vậy thì vai trò của cái thuốc mà trong điều trị tự kỷ sẽ như thế nào, và những cái có phải là cứ tự kỷ là phải dùng thuốc không ạ? Thực tế thì tự kỷ không có thuốc đặc trị để điều trị khỏi hoàn toàn. Cái việc chủ yếu thì dựa vào vấn đề là giáo dục hành vi, trị liệu ngôn ngữ. Tuy nhiên thuốc chỉ để dùng để điều trị khi trẻ có những cái rối loạn đi kèm, ví dụ như tăng động, mất ngủ, lo âu, trầm cảm hay là co giật động kinh. Tuy nhiên mục tiêu của dùng thuốc đó là giảm những cái triệu chứng đi kèm để cho trẻ dễ tham gia trị liệu hơn, chứ không chữa khỏi được tự kỷ. Dạ vâng. Vậy thì những cái thời điểm nào mà can thiệp sớm có ý nghĩa? Cái thời điểm mà can thiệp sớm là có ý nghĩa như thế nào đối với cái trẻ tự kỷ ạ? Việc can thiệp sớm là một yếu tố quyết định đến sự tiến bộ của trẻ. Trong 3 năm đầu tiên thì gọi là giai đoạn vàng. Nếu được can thiệp từ 2 đến 3 tuổi thì trẻ có cơ hội để phát triển ngôn ngữ và giao tiếp tốt hơn, giảm những hành vi lặp lại, tăng khả năng hòa nhập. Trẻ học được các kỹ năng tự chăm sóc và thích nghi xã hội. Ngược lại, nếu mà can thiệp muộn sau 5-6 tuổi thì trẻ vẫn có thể tiến bộ nhưng mà thường chậm hơn và khó khăn hòa nhập hơn. Vâng ạ. Vậy thì chúng ta cũng đã tìm hiểu về những cái mà bác sĩ chia sẻ từ cái nhận thức, nguyên nhân, các khó khăn mà trẻ tự kỷ gặp phải. Vậy mà khi cha mẹ nhận được những cái kết quả mà chẩn đoán con bị tự kỷ thì cảm xúc thường rất là hỗn loạn. Vậy trong những cái tình huống như thế thì điều quan trọng mà cha mẹ nên làm để đồng hành cùng với con một cách đúng đắn thì bác sĩ có thể chia sẻ? Trước hết thì cha mẹ nên bình tĩnh. Tự kỷ thì không phải là một dấu chấm hết, mà nó là một cái hành trình đồng hành cùng con. Việc chẩn đoán thì chỉ giúp ta hiểu rõ hơn để tìm cách hỗ trợ một cách phù hợp. Có 3 việc quan trọng mà cha mẹ nên làm, đó là thứ nhất là tìm hiểu đúng thông tin, đừng vội tin vào tin đồn hoặc những lời khuyên bảo mà chưa có cơ sở, mà hãy tìm nguồn tin chính thống, bác sĩ chuyên khoa hoặc các trung tâm uy tín. Thứ hai là bắt đầu can thiệp sớm, đưa con tham gia các chương trình can thiệp về hành vi, ngôn ngữ, kỹ năng. Tham gia can thiệp càng sớm thì hiệu quả càng cao. Thứ ba đó là đồng hành kiên nhẫn. Cha mẹ chính là những cái nhà trị liệu quan trọng nhất. Sự yêu thương, kiên nhẫn, nhất quán trong giáo dục và trong sinh hoạt hàng ngày sẽ giúp con tiến bộ rõ rệt nhất. Dạ vâng ạ. Vậy thì cái cách giao tiếp và ứng xử hàng ngày với trẻ tự kỷ như thế nào ạ? Khi giao tiếp với trẻ tự kỷ thì cha mẹ nhớ rằng là trẻ có những cái cảm nhận và phản ứng khác biệt so với những trẻ khác. Vì vậy sự kiên nhẫn và thấu hiểu đó là chìa khóa. Một số nguyên tắc chăm sóc trẻ
nuôi dạy trẻ tự kỷ như sau. Thứ nhất là sẽ phải nói ngắn gọn, rõ ràng, sử dụng những câu từ đơn giản, tránh nói vòng vo. Ví dụ như là con có thể lấy cho mẹ cốc nước kia không, thì hãy nói là con lấy cốc cho mẹ, như thế. Hoặc là kết hợp những hình ảnh cử chỉ. Trẻ tự kỷ thường là dễ khi có hình ảnh minh họa, điệu bộ, tay chân, hoặc là những cái thẻ tranh để hỗ trợ. Thứ ba đó là tôn trọng và lắng nghe. Dù con có ít nói hay là diễn đạt chưa trọn vẹn thì cha mẹ hãy kiên nhẫn chờ đợi, không ngắt lời. Sự lắng nghe của cha mẹ thì giúp con cảm thấy được công nhận hơn. Tiếp theo đó là tránh ép buộc và so sánh. Đừng ép con phải là giao tiếp như những trẻ bình thường, hoặc trách mắng con vì con chậm, so sánh với anh chị em hoặc bạn bè, khiến cho trẻ càng thêm căng thẳng. Và một điều quan trọng nữa là khen ngợi đúng lúc. Mỗi khi con mà có chủ động giao tiếp, dù chỉ là ánh mắt hoặc là những cái từ ngữ đơn giản, thì cha mẹ cũng nên khen ngợi, khuyến khích, để điều đó tạo động lực rất lớn cho con. Vậy thì cái vai trò của giáo viên và nhà trường trong cái việc hỗ trợ trẻ tự kỷ là như thế nào? Giáo viên và nhà trường chính là chiếc cầu nối giúp cho trẻ tự kỷ có cơ hội phát triển kỹ năng học tập, hòa nhập cộng đồng. Có thể ở 4 cái điểm sau. Thứ nhất là nhận diện và đồng hành sớm. Việc giáo viên là người phát hiện ra những dấu hiệu khác biệt của trẻ trong lớp, ví dụ như ít giao tiếp, khó tập trung, có hành vi lặp đi lặp lại, hoặc là nhận diện sớm và trao đổi kịp thời với phụ huynh, giúp trẻ can thiệp đúng lúc. Điểm thứ hai đó là xây dựng một môi trường học tập thân thiện, linh hoạt. Lớp học thì cần được điều chỉnh phù hợp, giảm tiếng ồn, có góc yên tĩnh khi trẻ căng thẳng, sử dụng những cái hình ảnh, tranh minh họa để dạy, có chương trình học để có thể được cá nhân hóa theo năng lực của từng trẻ. Điểm thứ ba đó là hỗ trợ cho trẻ các kỹ năng xã hội và hòa nhập. Giáo viên có thể tổ chức những cái hoạt động nhóm nhỏ, khuyến khích trẻ, khuyến khích bạn bè ở trong lớp cùng chơi và giao tiếp với trẻ tự kỷ. Điểm thứ tư đó là phối hợp chặt chẽ với gia đình và chuyên gia. Nhà trường thì không thể tách biệt mà cần phối hợp với phụ huynh và các chuyên gia tâm lý, bác sĩ, và có một cái kế hoạch can thiệp để giúp trẻ tiến bộ rõ ràng hơn. Dạ vâng ạ. Vậy thì đấy là đối với nhà trường, đối với giáo viên. Vậy còn cộng đồng thì có thể làm gì để giúp trẻ tự kỷ và gia đình để là giảm bớt cái áp lực đi? Trẻ tự kỷ và gia đình các em không chỉ được hỗ trợ từ y tế mà còn cần được sự thấu hiểu và đồng hành của cộng đồng. Có thể nói đến 4 điều cụ thể sau. Thứ nhất là hiểu đúng và không kỳ thị. Điều quan trọng nhất của mỗi người cần hiểu là tự kỷ không phải là bệnh truyền nhiễm, không phải là do cha mẹ nuôi dạy sai. Hãy nhìn trẻ tự kỷ như một đứa trẻ có sự phát triển khác biệt, thay vì ngắn nhãn tiêu cực. Thứ hai đó là tạo môi trường thân thiện, bao dung. Khi trẻ tự kỷ có những hành vi khác lạ như là la hét, vẫy tay, né tránh giao tiếp, thì cộng đồng hãy kiên nhẫn và cảm thông thay vì chê cười hay xa lánh. Có những cử chỉ nhỏ như nụ cười, ánh mắt hay những lời động viên dành cho cha mẹ thì cũng đều giúp cho họ giảm bớt áp lực rất nhiều. Điểm thứ tư đó là hỗ trợ trong học tập và sinh hoạt. Thì các tổ chức xã hội hay câu lạc bộ, trường học, thậm chí là khu dân cư thì có thể tạo cơ hội cho trẻ được tham gia những cái hoạt động chung như thể thao, nghệ thuật, vui chơi. Khi có sự đồng hành thì trẻ có được nhiều những kỹ năng, cơ hội để hòa nhập hơn. Điểm thứ tư đó là lan tỏa những cái thông điệp tích cực. Cộng đồng thì có thể chung tay lan truyền những cái thông tin đúng về tự kỷ, tôn vinh sự tiến bộ của trẻ, chia sẻ những câu chuyện vượt khó của gia đình. Điều đó thì không chỉ nâng đỡ tinh thần cho cha mẹ mà còn giúp cho xã hội ngày càng thân ái, nhân ái và bao dung hơn. Dạ vâng ạ. Vậy thì đấy là những cái mà cộng đồng và trường học có thể giúp trẻ tự kỷ. Vậy thì những cái hiểu lầm nào mà thường gặp nhất về trẻ tự kỷ mà bác sĩ muốn đính chính lại, thưa bác sĩ? Ra thì có rất là nhiều những quan điểm sai lầm về tự kỷ khiến phụ huynh lo lắng, thậm chí là tự trách bản thân. Thì tôi cũng xin nhấn mạnh là 4 cái điểm sai lầm thường gặp, đó là mọi người quan điểm tự kỷ là một bệnh tâm thần. Thì đây là một sai lầm khá là phổ biến. Tự kỷ thì không phải là bệnh tâm thần, là một cái rối loạn phát triển thần kinh xuất hiện sớm, ảnh hưởng đến giao tiếp và hành vi của trẻ. Quan điểm thứ hai đó là cái việc là do tự kỷ, nguyên nhân là do cha mẹ nuôi dạy sai hay thiếu quan tâm. Trước đây thì cho rằng cái môi trường thiếu quan tâm, ít giáo dục thì gây ra tự kỷ, nhưng mà khoa học đã bác bỏ.
Nguyên nhân tự kỷ thì do yếu tố di truyền và các bất thường sinh học trong não bộ, hoàn toàn không phải do lỗi của cha mẹ. Cái sai lầm tiếp theo đó là trẻ tự kỷ thì không biết yêu thương, cũng không có cảm xúc. Thực tế thì trẻ tự kỷ vẫn có cảm xúc, vẫn có tình cảm phong phú, chỉ là cách thể hiện của trẻ có khác biệt so với trẻ khác. Các em thì vẫn có gắn bó yêu thương cha mẹ, có vui buồn, chỉ là khó khăn trong việc thể hiện cảm xúc. Cái quan điểm sai lầm thứ tư đó là tự kỷ thì có thể chữa khỏi hoàn toàn bằng thuốc hoặc là đi học. Hiện nay thì chưa có thuốc nào để chữa khỏi tự kỷ cả. Tuy nhiên với việc can thiệp sớm và đúng cách, trẻ hoàn toàn có thể tiến bộ rõ rệt, có thể phát triển các kỹ năng và hòa nhập xã hội. Vâng, đó là những cái chia sẻ rất bổ ích của bác sĩ gửi đến các bậc phụ huynh để nhấn mạnh lại. Vậy thì cuối cùng bác sĩ có muốn gửi lời nhắn nhủ gì đến phụ huynh đang nuôi dạy trẻ tự kỷ không ạ? Tôi muốn nói với các bậc phụ huynh rằng thứ nhất là đừng tự trách bản thân mình, vì tự kỷ không phải do lỗi của cha mẹ, cũng không phải là do cách nuôi dạy sai. Đây là một rối loạn phát triển cần được thấu hiểu và đồng hành. Thứ hai đó là can thiệp sớm và kiên trì thì sẽ tạo nên cái sự khác biệt. Mỗi bộ trị liệu, mỗi cái bước đi nhỏ, mỗi sự tiến bộ của con đều có ý nghĩa rất là lớn để phát triển sau này của con. Thứ ba đó là hãy nhìn vào điểm mạnh của con. Trẻ tự kỷ thì không chỉ có khó khăn mà có những khả năng đặc biệt riêng. Cha mẹ khuyến khích phát huy những điều đó để con tự tin hơn. Thứ tư đó là cha mẹ cũng cần phải chăm sóc chính bản thân mình. Bởi nuôi dạy trẻ tự kỷ thì là một hành trình dài, nhiều áp lực. Cha mẹ đừng quên dành nhiều thời gian nghỉ ngơi, tìm kiếm sự hỗ trợ từ gia đình, chuyên gia và cộng đồng. Vậy thì đó cũng là những cái lời chia sẻ của bác sĩ nhắn gửi đến các bậc phụ huynh. Xin cảm ơn đến gửi lời sâu sắc đến bác sĩ Dương đã mang đến những cái chia sẻ vô cùng quý báu và đến các phụ huynh có thể hiểu đúng về trẻ tự kỷ, những cái khó khăn, những cái nguyên nhân và cách đồng hành cùng con trên hành trình phát triển. Kính thưa quý vị, tự kỷ không phải là dấu chấm hết mà là một hành trình khác biệt, nơi mà mỗi bước tiến của con người đều cần sự kiên nhẫn, yêu thương và đồng hành của cha mẹ, nhà trường và cộng đồng. Vâng, hy vọng rằng là chương trình ngày hôm nay đã mang đến cho quý vị phụ huynh những cái niềm tin và hy vọng và những cái thông tin hữu ích để cùng con bước tiếp trên cái hành trình này. Xin kính chúc gia đình quý vị sức khỏe, bình an và xin hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo ạ. Mọi thắc mắc hoặc cần tư vấn của các quý vị có thể liên hệ qua tổng đài hotline là 02293 513 388 hoặc là tổng đài 1900 1078 để đặt lịch hẹn khám online ạ. Dạ vâng, cảm ơn bác sĩ ạ. Dạ vâng, xin chào quý vị ạ.